thử nha. Tốc độ cải thiện nhiều chứ. Thấy khác nhiều không bạn? Xin chào, hôm nay mình chia sẻ các bạn làm cái video về phục hồi pin nha. NXD là pin NXD của Hitachi 12V. Mấy cái này phải sạch sẽ nè, không được teo, mấy này bị teo đánh bóng lại. Đợi xíu mình đi đánh bóng lại. Rồi xong, bóng xong. Pin NXD này mà muốn phục hồi thì phải pin còn sống nha, còn sống mình mới phục hồi được, cái pin mà chết dài cell này không phục hồi được. Ok, phục hồi tức là mình xóa cái bộ nhớ của nó, gọi là hiệu ứng nhớ. Dùng lâu ngày nó sẽ tích tụ lại, nó làm cho cái dung lượng nó xuống. Thì mình xóa hết cái hiệu ứng nhớ thì dung lượng nó sẽ tăng trở lại. Ok, bây giờ mình sẽ sạc thử xem nó có nó dùng được bao nhiêu, rồi sau đó mình mới phục hồi nhé. Rồi đây là cái bộ sạc Hitachi 12V, hàng của Nhật nha, cái này dùng 110. Ok, bây giờ mình sạc thử nha. Rồi vô rồi, giờ đợi cho nó sạc đầy rồi mình mới test. Sáng nay mình cũng nói thêm mấy bộ sạc mà dùng cho mấy cái pin cũ này nhé, nên dùng những bộ sạc mà có công suất nhỏ một chút, đừng có dùng loại lớn. Ví dụ như cái bộ Makita này, bộ Makita này. Nhìn cái output của nó nè, chỉ có 2,6A thôi. Ok, cái loại này sạc ok, 2,6A. Ví dụ như cái bộ này, bộ Ryobi này, nhìn dùm thấy không, 8 phút, sạc nhanh 8 phút, rất nhanh. Nhanh nó phải sạc ép. Đây nhìn cái output nữa nè, 10A. Thì sạc chưa đầy nó ngắt rồi. Khi nó sạc ép, nó sạc rất là nhanh, làm cho pin nó nhanh nóng. Pin nó nóng lên thì sạc nó sẽ ngắt lại. Vậy là cái pin chưa kịp no đầy thì nó đã ngắt sạc. Dùng những cái loại sạc nhỏ một chút, ví dụ như bộ này có Hitachi 1.2A đó, sạc rất là ngon, rất là đậm nha. Rồi bây giờ mình đợi cho nó sạc đầy xong rồi mình mới test thử dung lượng nó cỡ nào rồi phục hồi đó. Rồi sạc xong rồi nha các bạn. Theo cái thời gian mà sạc 30 phút quá nhanh. Cái này 1,2A mà sạc 30 phút thì nó sạc vô khoảng chừng 500 đến 600 mAh này. Pin này không có dung lượng, bị chai rồi, chai. Mình đo áp bao nhiêu. (14.37) áp thì ok đó. Thử coi máy nó chạy sao.
hơi yếu. Dòng này là cái tốc độ rất là dữ, tốc độ nó không có nhanh, để ba từ từ lên. Để mình bắn thử vài con xem sao. Cũng ok lắm rồi. Test gỗ. Ok, như là pin này thì có, nhưng mà mức độ chai hơi cao, hơi chai, cái dòng xả nó không được tốt. Ok, giờ thì mình tháo ra thêm này. Pin in bằng 3D. Hơi ố ha. Ồ, vỏ pin hơi ố. Rồi, cái này mình trị sao đây? Giờ mình sẽ xả nó, xả lấy lại dung lượng. Ok. Rồi, bây giờ mình bắt đầu xả pin nha. Cái thiết bị để xả pin cũng đơn giản thôi, đó là một cái thiết bị DC 12V, có công suất tương đối nhỏ ha. Đây, cái này 12V nè, 0,07A, rất nhỏ.
Rồi thôi để vô đây mình cho nó chạy, nó sẽ chạy cho đến khi nào nó hết pin thôi. Thì nó còn pin còn khoảng chừng pin còn khoảng chừng 5-6V là cũng ok rồi. Rồi giờ mình câu vô vậy thôi, câu vô cho nó chạy. Hả? Vậy thôi. Cái quạt nó chạy, nó nhả từ từ giống như mình rã đông vậy nha. Là những cái bộ nhớ, hiệu ứng nhớ nó từ từ nó nhả ra hết. Thời gian thì còn tùy thuộc vào cái hiệu ứng nhớ nó có nhiều hay ít, nó càng bị chai pin thì nó xả càng lâu. Pin này là cây quạt cũng được, một đèn led cũng được, hoặc là cái gì đó DC motor nhỏ nhỏ cũng được. Khoảng chừng 0,2 ampere trở xuống thôi. Thì nếu mà mình làm lớn quá nó sẽ xả nhanh rồi nó làm nó xả không hết. Rồi cái này chắc xả cũng phải tính ngày á, nó mất 1-2 ngày để xả hết. Ok, đơn giản vậy thôi. Rồi từ lúc xả đến giờ là khoảng 15 tiếng đồng hồ rồi đó, quạt vẫn còn chạy. Mình đo áp thì nó còn bao nhiêu. Mười V hơn ha, vẫn còn 10V hơn. Chắc chạy thêm ngày nữa. Ừ. 15 tiếng mà mới có tụt được có 2V mấy. Rồi bây giờ là xả gần 24 tiếng rồi, hết rồi. Bây giờ cái quạt nó cái nhích nè, hết rồi. Hết V ha. Này mình rút ra. Đó, mình đo xem nó bao nhiêu V ha. Nó đang phục hồi. Phục hồi từ từ 4V mấy. Rồi là bây giờ mình đã xả cạn rồi đó, giống như là mình đã xóa được cái hiệu ứng nhớ của nó này. Lên từ từ. Nó xả gần 24 tiếng đồng hồ. Rồi tiếp theo thì mình sẽ sạc pin lại.
nhưng mà lần này mình không có dùng cái bộ sạc zin này nữa, mình sẽ dùng một cái biến áp 12V để sạc cho nó. Lý do mình không dùng cái bộ sạc này là bộ sạc này khi sạc đầy nó sẽ ngắt, cho nên mình không dùng. Mục đích của mình bây giờ là đó là sạc ngâm, mình gọi là sạc ủ pin. Mình gọi là ủ pin là khi mình sạc đầy, sau khi xả hết hiệu ứng nhớ rồi mình sẽ sạc lại và mình sạc đầy. Sạc đầy xong giữ ở trạng thái đầy này từ 12 đến 24 tiếng. Đó, mình gọi là ủ pin. Đây là cách làm của mình trong quá trình phục hồi. Mình phát hiện ra cái cách này, đó là sau khi xả mà nếu mà mình ủ pin đó, thì cái thời lượng sẽ tăng rất là nhiều, là pin dùng rất tốt, cho nên mình sẽ dùng cách này để sạc đầy và ủ pin trong vòng từ 12 đến 24 tiếng. Ok, thì mình dùng một cái biến áp 12V, khoảng chừng cái này chắc cỡ 1A thôi, nhỏ nhỏ, không nên lớn quá, vì lớn thì có khả năng nó sẽ làm pin đóng mà nó sẽ ngắt. Nó ngắt thì không có còn ủ nữa mà nó sẽ thành sạc nhiều lần rồi, cho nên mình dùng cái loại biến áp nhỏ nhỏ thôi. Vụ ngắt thì chút xíu mình nói sau ha. Rồi bây giờ thì dùng một cái biến áp để nó ra là 12V AC. Thì ở đầu này mình sẽ gắn thêm một con diode ha, nắng dòng xuống, nắng cho nó thành DC, nó thuộc là bán kỳ đây. Ok, để mình thử. Đây. Chưa có điện. Này, 12V AC ha. Thì khi mình nắng qua cái cầu diode, một con diode nè, đây 6V mấy ha, này nó là bán kỳ mà. Mình sạc qua một cái cầu đi thôi. Đây các bạn thấy nè, nó sẽ tăng lên liền nha. Rồi bây giờ thì mình sẽ nói về cái cách đấu làm sao cho nó an toàn, bởi vì mình sạc ủ, mình sạc từ 12 đến 24 tiếng này, nên có khả năng trong cái thời gian này nếu mà nó quá nhiệt, nó nóng quá thì cái pin nó sẽ hư, thì mình sẽ câu một cách an toàn hơn. Tạm thời mình nhắc cái này lại. Đây, khi mà mình câu theo kiểu bình thường đó, thì mình sẽ cấp vô hai cực của nó, cực dương cực âm, nhưng mà bây giờ mình sẽ câu cái này vô cực dương thì mình vẫn câu với cực dương, mà cực âm mình sẽ câu cái chân này nhé, chân có chữ T, chân có chữ T là chân sạc á. Chân này nó sẽ qua một con cầu chì nhiệt,
rồi nó mới qua mát, qua cực âm. Thì nếu mà trong quá trình sạc mà pin nó có nóng lên thì cầu chì nó sẽ ngắt, nó không cho sạc nữa, bảo vệ pin không có bị hư ha. Cái cực đây để mình nói, cực âm thì vẫn vô cực dương, vẫn vô cực dương. Cực âm thì mình nói với cái chân này, chân có chữ T, cái chân mình nó có qua cái cầu nhiệt á này rồi ha. Rồi mình câu vậy thôi, qua rồi mình đo coi nó có lên không. Đây, nó lên từ từ, nó lên 9 phân mấy rồi. Và mình để như vậy mình sạc cho đến khi nó đầy. Thường pin này đầy là khoảng 13,5 V, và trong lúc sạc nó có thể lên 14V hơn. Thì mình cứ để nguyên vậy đi, để từ ít nhất là 12 tiếng, 12 đến 24 tiếng, để giữ cho cái pin nó ở trạng thái no đầy trong 12 đến 24 tiếng. Như vậy thì những cái lần sau mình xài nó sẽ tốt hơn, ví dụ cái thời lượng pin nó sẽ tăng lên nha. Để mình nói pin nóng nó ngắt là như vậy đó, là mình sẽ câu một cái chân này, chân sạc nè. Khi mà sạc, bộ sạc này nó sẽ sạc chân này với chân này thôi, chứ nó không có sạc với chân âm đâu. Khi sạc vô và khi cái pin đầy nó sẽ nóng, nó nóng lên khoảng chừng 40 đến 45 hoặc 50 độ gì cỡ đó, thì cái cầu chì này nó sẽ ngắt mà bộ sạc nó sẽ báo đầy. Đấy, rồi mình để vậy. Ok, vậy thôi. Bây giờ mình đợi cho nó ủ pin xong rồi mình sẽ test lại coi thử nó có khác gì không, nó có cải thiện được tốc độ không. Rồi. Tính thời gian ủ pin thì cũng gần được 24 tiếng rồi. Cái pin nó hơi ấm. Các bạn lưu ý nha, cái pin là phải hơi ấm thì nó mới ở trạng thái là đầy. Khi mà đầy là bắt đầu nó sinh nhiệt, nó hơi ấm. Còn nếu mà để mấy tiếng đồng hồ mà pin vẫn nguội ngắt thì cái biến áp không đủ sức rồi, phải điều chỉnh lại thôi, thay đổi biến áp hay gì đó nha. Bây giờ đang sạc nó vẫn là cái áp nó 14V hơn nha. Rồi giờ mình tháo ra. Pin này ấm. Rồi bây giờ mình sẽ test thử coi nó chạy coi tốc độ nó. Tháo pin ra còn nhiêu nữa, tháo sạc ra 13,9.
Khi nó ổn định lại nó còn khoảng 13,5 V thôi nha. Thử nha. Tốc độ cải thiện nhiều chứ. Kìa. Nhưng mà bất ngờ thì lúc mà mình tháo cái pin này ra nha, giờ mình thấy cái chỗ này mình cũng không có đặt hy vọng cao lắm, tại vì cái vỏ mà nó bị như vậy thì cái chất lượng pin nó cũng sẽ giảm thôi. Mà không ngờ mà khi mình làm xong thì nó lại đạt kết quả cao như vậy, bất ngờ, hơi bất ngờ. Rồi để mình bắn thử vài con xem. Thấy khác nhiều không ạ? Bắn nhanh luôn, nhanh lên. Để mình coi còn miếng gỗ nào bắn lại thêm cái. Nhanh cực kỳ luôn á, mạnh hơn nhiều lắm. Vậy là một kết quả thật là bất ngờ luôn, mình cũng không có nghĩ là nó sẽ ngon như vậy. Nhiều khi mà nó xấu xấu mà nó lại tốt. Quá tuyệt vời. Nhìn như vậy làm sao mà tin được, nhưng mà cũng không đánh giá được bề ngoài được đâu. Nhiều khi cái vỏ pin đẹp như vậy mà chất lượng chạy cũng không bằng. Cái này nó chỉ là bề ngoài thôi, còn bên trong nó thì đâu có cách nào biết được, phải làm mới biết thôi. Rồi như vậy là cái quy trình sạc phục hồi pin thì nó cũng tới đây rồi, nó vậy thôi. Mình đã nói gần đầy đủ rồi, không biết còn thiếu gì không thì mình cũng không biết. Nhưng mà rồi bây giờ mình sẽ nói về cái vấn đề. Bây giờ cái vỏ này là chở nè, cái vỏ giấy này nó dẫn điện nha. Bây giờ là nó dẫn điện á, nó bị ẩm nó sẽ dẫn điện. Dẫn điện thì mình để thời gian là nó tự tụt áp rồi, điện nó chạy ra hết. Cho nên mình đã tìm cách mình khắc phục cái này thì mình mới để pin được lâu. Cái cách làm thì cũng có nhiều, mình cũng làm nhiều kiểu rồi, nhưng mà giống như là bung tháo ra hết, thay đổi giấy, thay đổi áo cho nó, rồi gắn lại, nhưng mà cực lắm. Làm xong rồi dòm thấy nó cũng không đẹp, và sau cùng mình có một cái kiểu này. Để mình lấy cái giờ mình không có thời gian, tại vì mình cũng không có còn cái đủ cái nguyên liệu để làm, cho nên mình không có làm, mình chỉ cho các bạn làm thôi. Mình lấy cái mẫu cho các bạn xem. Đây là cái mẫu của mình làm nè. Mình để nguyên như vậy là mình nhúng sơn đó, nhúng sơn. Khi nó khô này nó tạo thành một lớp ép ni, cái nó cách điện luôn. Vậy để làm thì trước tiên mình cũng cần phải xả pin ra, mình xả cho nó hết pin. Thì lúc mà mình ngâm có thể là nó sẽ dẫn điện, nên mình xả hết pin rồi sau đó thì phơi nắng hoặc là dùng mấy xế tóc như vậy, sấy cho nó khô cái giấy này lại, khô thì khô, rồi pha với sơn mình nhúng vô sơn, nhúng cho nó ướt. Có thể dùng nhiều cách, giống như là sơn xịt cũng được, nhưng mà nó sẽ không có lòn vô được mấy kẽ này. Mình nhúng thì nó sẽ thẩm thấu vô những cái kẽ này luôn.
Khi khô cái nó vậy, giống như là một lớp ethni vậy, là nó không có dẫn điện với nhau nữa. Đó là cái cách mình thường làm. Rồi coi như là cái quy trình phục hồi pin đó, mình hướng dẫn được tới đây thôi. Nó chỉ như vậy thôi. Quan trọng mình làm nhiều thì mình sẽ có kinh nghiệm, thì mình đã chia sẻ được những cái kinh nghiệm mà mình đã làm á. Giờ nó tóm tắt lại là muốn phục hồi thì phải có pin còn sống. Pin phải còn sống, chứ pin mà nó chết 1-2 cell rồi phục hồi nó cũng xài không có được đâu, cứ xìu à. Nên nó phải đủ 10 cell, cái này 10 cell là 10 cell sống hết. Sau đó mình làm một cách vô tư, tại vì mình không có thể nào mình biết được cái chất lượng bên trong nó như thế nào đâu. Nhiều khi nhìn nó xấu vậy mà mình phục hồi nó lại ngon. Rồi có những cái bộ này giống bộ này vậy, nhìn mỏ đẹp vậy chứ chạy không có mạnh bằng này nữa. Nó cũng chạy được nhưng mà không ngon bằng. Vấn đề nó nằm ở chỗ là mình không có biết được cái chủ trước người ta đã dùng như thế nào, người ta đã sạc bao nhiêu lần rồi. Cho nên nhiều khi nó đã gần hết tuổi thọ nó mà mình có phục hồi thì nó cũng không có ngon đâu, hên xui, phải làm mới biết. Cho nên là khi mà đã phục hồi pin thì cứ vô tư mà làm thôi, không có tiêu chuẩn nào cả. Rồi thứ hai là cái xả pin. Xả pin là mình xả cái cho nó nhả những cái hiệu ứng nhớ mà nó đóng. Cái pin phục hồi pin này là chỉ dành cho pin NICD thôi nha, NICD thôi, chứ còn dòng mà NIMH thì không có làm được đâu. Tại vì NIMH nó đâu có bộ hiệu ứng nhớ nó ít lắm, mình có xả thì nó cũng vậy thôi. NICD nha. Rồi mình quay lại vấn đề xả, thì thiết bị xả cũng giống như mình dùng là một cái quạt nhỏ, với cái công suất thì càng nhỏ càng tốt. Nó nhả từ từ, nhả nó vậy nó mới nhả hết được cái hiệu ứng nhớ. Bóng đèn led cũng được, motor cũng được. Cái áp nó tương đương với cái pin mình cần xả, mình cứ chạy thôi, chạy cho đến khi nào nó ngưng thôi. Nó nhả từ từ thì nó mới nhả hết. Còn nếu mình dùng những cái quạt có công suất như là 0,5 hay 1 ampe gì thì nó xả ào ào, nó xả không hết được. Rồi thứ ba là sạc ủ. Sạc ủ thì có nhiều cách. Mình đây thì nhiều lắm, mình rất nhiều cái bộ sạc chỉnh áp, đo dòng đồ đều được hết. Nhưng mà ở đây hướng dẫn cho các bạn thì mình dùng cái biến áp trên thị trường thôi, như loại nhỏ thôi nha, khoảng 1 ampe thôi, đừng có lớn. Thì ở đây cái biến áp này 12V, nhưng mà nếu được thì nên dùng cái loại mà nó ra nhiều cổng từ 0 đến 24V nữa chẳng hạn. Vì nếu mà cái này nó thị trường mà mình đâu có biết là bên trong ông làm chất lượng cỡ nào đó, nhiều khi để vậy chứ không đúng vậy. Thì khi mà nó trong lúc sạc mà nó không nóng, cái pin này nó không có nóng, có nghĩa là nó không có được đầy, thì mình phải tăng lên. Ví dụ đang để mức 12V mà nó không nóng thì mình để lên mức 15V để nó no. Mình muốn cái pin nó khi ủ nó phải no, ở trạng thái no đầy. Với 1 ampe thì có tăng thêm vôn thì cũng không có hại pin đâu, nó cũng không có đủ sức để làm cho pin nó nóng. Rồi còn cách câu thì cứ câu theo mình hướng dẫn qua cái chân sạc á, để nó an toàn. Nếu có nóng thì nó cũng không hư pin, chỉ vậy thôi. Rồi tránh tình trạng mà quá nóng hoặc là sạc nhiều lần. Nếu mà sạc một lần mà nó có sự cố nó ngắt á, thì đừng có sạc lại, vì pin này nó kỳ sạc nhồi lắm. Rồi còn gì nữa không ta? Rồi vậy thôi, mình cũng không có nghĩ ra được gì nữa. Bạn nào trong có làm thì có gì cứ comment bên dưới mình để coi mình có hỗ trợ được thì mình hỗ trợ. Chứ bây giờ là
cũng không có nghĩ ra được cái gì để nói. Ok, nhớ lựa cái pin đẹp đẹp nha, đừng có lựa pin giống vậy thì cái tỷ lệ thành công thấp, không dễ gì mà dốc đây đâu. Này là kỳ tích à, này là kỳ tích á, không dễ gì mà cái pin mình nó bị ố cái cỡ này mà phục hồi nó ngon được như vậy đâu. Rồi rồi video mình tới đây thôi, kết thúc ha. Xin chào.